Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 40, sau khi tỉnh dậy từ trong hôn mê, Tiêu Viêm phần thử đấu khí trong cơ thể thì giật mình phát hiện đấu khí trong cơ thể đã hoàn toàn biến mất. Thế nhưng, ngay khi Tiêu Viêm còn đang ngơ ngác thì đột nhiên, từ các kinh mạch, một cỗ năng lượng cuồng bạo lại đột nhiên bạo phát. Cũng bởi vậy, thân thể của Tiêu Viêm theo đó cũng liền phóng lên cao, cầm lên hết dài, một cỗ năng lượng bùng nổ làm nơi đây rung động dữ dội. Ở trung tâm của nó, Tiêu Viêm với hai cánh có màu ngọc bích tỏa ra năng lượng cuồng bạo đang phiêu phù giữa không trung. Lúc này đây, nhìn lại cơ thể của mình, Tiêu Viêm kinh ngạc phát hiện mình đã chính thức bước vào cánh cửa đấu vương, mọi thứ đã hoàn toàn thay đổi. Nhìn vào chiếc nhẫn trên tay, Tiêu Viêm liền mỉm cười vui mừng nói: "Lão sư, xem ra trời cao chưa từ bỏ chúng ta rồi." Cuối cùng, hướng ánh mắt ra xa, nhìn Mỹ Đô Toa đang từ từ dung nhập linh hồn có chút thuận lợi, Tiêu Viêm cũng cảm thấy yên tâm phần nào. Thế nhưng, đang để ý tới Mỹ Đô Toa, Tiêu Viêm đột nhiên phát hiện ở phía trước, hai con mắt của Dị Hỏa đang chăm chú nhìn mình. Sau đó, trong cơ thể đột nhiên xuất hiện một luồng tâm hỏa cực kỳ mạnh mẽ tấn công vào. Thế nhưng ngay lập tức, nó liền bị năng lượng trong nội thể khu trừ hết. Thấy vậy, Tiêu Viêm khẽ cười nói: "Thế nào, đốt ta lâu như vậy còn không hài lòng sao? 30 năm Hà Đông, 30 năm Hà Tây, tiếp theo đây chúng ta nên đổi lại rồi." Nói dứt lời, hai cánh sau lưng khẽ động, thân hình như một tia chớp, chỉ trong thoáng chốc, Tiêu Viêm đã liền lao về phía Dị Hỏa và bắt đầu truy đuổi. Lúc này đây, tốc độ của Tiêu Viêm là vô cùng kinh khủng, mặc cho con rắn nhỏ kia đang không ngừng chạy trốn, Tiêu Viêm rất nhanh đã tới được gần nó. Và rốt cuộc, sau một hồi truy đuổi, Tiêu Viêm cũng bắt được nó vào trong tay. Sau đó, thân hình khẽ động, Tiêu Viêm liền thu hồi hai cánh rồi chậm rãi rơi xuống. Lúc này, nhìn bản thể của Dị Hỏa trong lòng bàn tay, Tiêu Viêm mỉm cười sau đó nói: "Lão sư, hãy phục hồi đệ tử luyện hóa thành công đi." Nói dứt lời, Tiêu Viêm liền cầm Dị Hỏa ngồi xuống lên thai và bắt đầu quá trình thôn phệ nó. Nương theo bàn tay khẽ động, Tiêu Viêm liền điều động hỏa diễm trong cơ thể mình đi ra và bao phủ lấy toàn bộ bản thể Dị Hỏa ở bên trong. Sau đó, cẩn thận khống chế Dị Hỏa, Tiêu Viêm liền để Vẫn Lạc Tâm Viêm bắt đầu dung nhập vào cơ thể mình. Nương theo đó, Vẫn Lạc Tâm Viêm cũng chậm rãi tiến vào trong kinh mạch và dựa theo lộ tuyến của công pháp phần quyết dần dần tiến tới. Lúc này đây, ở trung tâm của phần quyết công pháp, bản thể của Dị Hỏa rất nhanh đã xuất hiện. Sau đó, Tiêu Viêm lại một lần nữa cùng nó chơi trò đuổi bắt. Và rất nhanh, sau một hồi nỗ lực và cố gắng, Tiêu Viêm cuối cùng cũng bắt được Dị Hỏa và đặt nó vào vị trí trung tâm của phần quyết công pháp. Tuy nhiên, ngay khi tiến nhập, Vẫn Lạc Tâm Viêm lại đột nhiên cùng Thanh Liên Điện Tâm Hỏa phát sinh bài xích. Bởi vậy, một vụ nổ đã liền bạo phát. Lúc này, bên trong nội thể không ngừng dao động, ở bên ngoài, Tiêu Viêm cũng ngay lập tức phải đón nhận những cơn đau đớn đến tê dại. Mặc dù vậy, cũng như lần trước, dù cho Dị Hỏa chống trả mãnh liệt thế nào, nam nhân kia cũng không lùi bước. Và cuối cùng, Tiêu Viêm cũng đặt được Dị Hỏa vào trung tâm của phần quyết công pháp, nên theo đó, nơi đây cũng sáng bừng lên bởi ánh vàng huyền ảo. Tuy nhiên, sau khoảnh khắc đó, Tiêu Viêm đã làm một lần nữa ngất đi, còn Dị Hỏa, trong lúc đó, nó vẫn đang từ từ dung nhập lại. Trải qua thời gian, rốt cuộc, hai ngọn hỏa diễm kia cũng dần dần dung nhập vào nhau và tạo nên một ngọn Dị Hỏa mới có màu xanh vàng vô cùng quỷ dị. Đến khi tỉnh lại, Tiêu Viêm cảm nhận được luồng Dị Hỏa mới được sinh ra trong cơ thể, anh ấy vô cùng vui sướng. Tuy nhiên, sau khoảnh khắc đó, cơ thể Tiêu Viêm lại nóng bừng lên, nhìn lên phía trước, Tiêu Viêm thấy một cảnh tượng vô cùng huyền ảo. Lúc này đây, Mỹ Đô Toa sau một đoạn thời gian dài, rốt cuộc nàng cũng thành công dung nhập linh hồn với Tôn Thiên Mãng. Ở trên không trung, sau quá trình dung hợp thành công, một thân thể mềm mại cũng liền xuất hiện, sau đó yếu ớt rơi xuống đất. Lúc này đây, Tiêu Viêm nhìn thấy thân thể tuyệt diễm chớp mắt, anh ấy cũng không kiềm chế được mà tiến lại gần. Trong khoảnh khắc hai người mặt đối mặt, thời gian theo đó cũng trôi chậm lại. Chứng kiến nữ nhân trước mắt với chiếc váy mỏng, Tiêu Viêm có chút dạo dực. Và rốt cuộc, sau một hồi im lặng, Tiêu Viêm cũng liền nắm lấy tay Mỹ Đô Toa và kéo nàng lại gần sát với cơ thể mình. Lúc này đây, Mỹ Đô Toa rất muốn kháng cự, thế nhưng vì mới dung hợp, thân thể nàng không còn chút sức lực nào nữa. Bởi vậy, trước sức mạnh tới từ nam nhân kia, nàng cũng không thể làm gì. Hiện tại, nàng chỉ đành ngoan ngoãn nằm trong lòng Tiêu Viêm và để hắn nhấc bổng đi mà thôi. Cứ vậy, sau đó một nam một nữ, hai người mãnh liệt liền hòa vào nhau trong dòng dung nham nóng cháy. Cuối cùng, khi màn đêm qua đi, đến khi tỉnh lại, Tiêu Viêm thấy Mỹ Đô Toa nằm bên cạnh mình, anh ấy cũng không khỏi hoảng hốt. Đến đây thì hết tập 41/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.